Em chào cả nhà. Hôm nay em chia sẻ cách nấu xôi mà em đang làm mỗi ngày nè, để bán buổi sáng đó. Một nồi xôi thôi nè, nhưng mà em nấu được nhiều loại xôi khác nhau luôn á. Như là xôi đậu phộng nè, xôi đậu xanh hạt sen, xôi gấc, xôi đậu đen, xôi lá cẩm nè, và cả xôi trắng truyền thống nữa. Xôi trắng này thì em sẽ bán xôi mặn đó. Xôi trắng thì em bán với thịt heo quay nè, xíu mại, chả lụa, chả bông, trứng cút. Nói chung là mình thích ăn gì thì cứ để vô. Còn mấy loại này thì em bán với múi mè đậu phộng, khách ăn rất thích luôn á. Một nồi thôi nhưng mà em dùng khăn xôi để chia ra nên không có bị lẫn vị và lem màu. Cách này rất phù hợp với những ai đang muốn bán xôi vì không cần nhiều nồi, mình tiết kiệm được thời gian và tiết kiệm được nhiên liệu nữa mà vẫn có đủ loại xôi để cho khách chọn nè. Cách này em làm mỗi ngày nên ai muốn nấu để bán hoặc là nấu để cho gia đình ăn thì đều áp dụng được. Vâng, bây giờ thì em sẽ làm để mọi người cùng xem nha. Cái rá nếp này của em đã làm sạch và xóc muối vào đây rồi. Nếp thì em ngâm được 6 tiếng. Anh chị vẫn có thể ngâm từ 4 đến 6 tiếng hoặc là ngâm qua đêm. Trường hợp ngâm lâu thì anh chị cho thêm chút muối vô để mình ngâm nó không có bị chua á. Và sau khi ngâm thì nhớ xả lại cho thiệt kỹ dùm em rồi mình xóc muối vào đây. 1 kg nếp thì em dùng 6 đến 7 gram muối. Anh chị ăn lạc thì mình cho ít hơn dùm em. Rồi sau đó xóc đều lên anh chị để cho ráo nha. Thì cái rổ nếp này đã được làm hoàn chỉnh rồi. Bây giờ em sẽ chia đều ra cho tất cả các loại xôi nha. Cái ruột gấc nó đỏ thẫm như này là quả gấc ngon nè. Xay cái này hay hơn cái máy xay sinh tố. 150 gram gấc đã xay mịn thì cho thêm vào đây 50 gram đường cát trắng. Với cái lượng này thì xôi nó sẽ chín bình thường. Còn nếu mà anh chị muốn ngọt hơn thì chúng ta phải để xôi chín rồi mới cho đường sau. Và 12 gram muối, 20 gram rượu. Rượu này là rượu nếp. Anh chị có thể dùng rượu nếp, rượu gạo hoặc rượu vodka đều được. 50 gram dầu ăn, 3 muỗng canh. Anh chị mà muốn dùng nước cốt dừa thì bớt dầu ăn lại, nhưng mà chắc chắn phải có dầu ăn mới được. Thì 1 kg nếp khoảng cỡ 120 gram cái thịt gấc này đã xay nhuyễn này anh chị. Đường thì cũng cho ít thôi, khoảng cỡ 1 muỗng canh đầy là được. Và nếu mà vùng miền nào mà anh chị muốn ngọt hơn thì mình nấu, sau khi mình nấu xong thì mình thêm đường vô giùm em. Đó, nhẹ nhàng mình thoa cho nó đều gấc vô là được rồi nè. Rồi bây giờ thì em sẽ cho nếp vào trong cái khăn xôi này để hong. Đậu này nè, nấu luôn, nấu cho cái đậu như này luôn. Mình cho vào đây 3 gram muối. Bên đây là đậu đen nè. Em nấu lấy cái nước đậu xong rồi mình ngâm nếp. Em ngâm được 4 tiếng rồi. Màu đen rất đẹp luôn. Bây giờ mình đổ ra ha. Một ký nếp thì em dùng 250 gram đậu đen. Em dành thêm vào đây 1/2 muỗng cà phê muối nè. Ở trong cái nước đậu á, và đậu này thì mình cũng có nấu có chút muối rồi nên dành thêm chút xíu thôi. Xóc đều lên nè. Em chan thêm vào đây 3 muỗng canh dầu ăn.
Phần xôi đậu đen này cũng vậy, em cho trong cái khăn hong xôi nè. Thì cái khăn này anh chị có thể mua ở trên Shopee, hoặc là mình dùng vải thun mà nó có chất liệu cô tông á, làm vẫn được nhá. Cái này là nó vải mùng vải tuy nữa mà. Rồi bây giờ thì cho vào trong nồi để hong xôi. Đậu xanh á, em ngâm 2 đến 4 tiếng. Sau đó đem mình luộc chung với cái hạt sen tươi nè. Luộc thì cũng luộc qua thôi, nó sôi lên là được. Rồi rửa lại cho sạch. Bất cứ loại đậu nào mà anh chị luộc, nấu hay là trần gì đều phải cho một chút muối ha, thì nó mới đậm đà. Giờ em trộn nếp vào trong này. Nếp trắng thì em đã vo sạch và ngâm được 4 tiếng rồi. Sau đó thì em xả lại và xóc muối vào đây. Thì cứ 1 kg nếp á, anh chị cho em khoảng 6 đến 7 gram muối là nó vừa ha. Cái này thì em đã xóc trước rồi nè. Nếp em cứ làm sẵn vậy đó, rồi mình cứ trộn vào, anh chị thấy nó vừa mắt cái đậu là được ha. Thì trung bình 1 kg nếp khoảng cỡ 250 đậu á. Em mix thêm hạt sen vào đây. Một kg nếp thì em cho vào đây 3 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo em sẽ trộn đậu phộng. Xôi đậu phộng thì em cũng lấy 1 kg nếp anh chị nhé. Đậu phộng anh chị cứ nấu cho chín là mình để ở trong ngăn đông á. Đưa ra mình nấu sôi là sôi hạt đậu nó rất là mềm. Và vừa để ở trong đó để bảo quản mà nó cũng làm cho cái hạt đậu nó mềm nữa. Đậu thì cũng 250 gram đậu. Nhưng mà em thì cứ mix vô chừng nào thấy mình vừa mắt là được. Em dàn vào đây 1 muỗng canh đầy nè, đường ha. Ăn cái hạt đậu nó vừa bùi mà nó có cái độ ngọt đậm ngon lắm. Cho nhiều hơn thì mới bị sượng, còn cho nhiêu đây không sao. Đây là cũng là vải thun nè. Này ở nhà em có sẵn, em cắt ra em dùng luôn nè. Vải thun nhưng mà chất liệu cô tông anh chị nhé. Đây là cái phần xôi trắng em nấu để bán xôi mặn nè. Nước lá cẩm em nấu xong á, còn ấm ấm thì cho nếp vào ngâm anh chị nha. 1 kg nếp em đã vo sạch và ngâm được hơn 1 tiếng rồi. Bây giờ lấy ra để ráo và mình cho vào mình ngâm với nước lá cẩm. Rồi bây giờ thì em sẽ cho vào đây ngâm khoảng 1-2 tiếng để cho thấm cái màu lá cẩm vào trong nếp á. Nếp em ngâm được 2 tiếng nè, công nhận màu đẹp cực kỳ luôn. Như lá cẩm này lá cẩm Thái á. Bây giờ mình trút ra để cho nó ráo nha. Ở đây là cái nước lá cẩm nè, mà cái nước dạo thôi. Khi mình lấy nước cốt rồi em dùng cái lá em nấu thêm miếng nước nữa. Nước sôi rồi thì em sẽ trút cái nếp vô. Rồi mình đảo lên, vẫn để lửa nha, đếm 1, 2. Em đảo khoảng 10 đến 15 giây ha. Rồi mình tắt bếp, đưa ra mình xả lại với nước lạnh. Khi mà nấu nước để mình trụng cái nếp này á, thì anh chị chuẩn bị nước để mà mình đưa ra mình tráng sẵn đi ha. Bởi vì cái này phải làm nhanh, nếu mà để lâu á, thì nó sẽ nhão ha. Rồi bây giờ thì trộn vào đây một chút muối. Vào đây 7 gram muối nè, 1 kg nếp đó, cho vào đây 7 gram muối. Một kg nếp nó dao động khoảng 3 đến 4 muỗng canh dầu ăn, em cho 3 muỗng thôi. Trộn đều lên dùm em. Lá cẩm không trụng như này á, nấu vẫn được nhưng mà anh chị phải nấu riêng và mình chín rồi mình phải cho thêm nước vô.
Cách nấu này nó hay ở cái chỗ là xôi chín để bao lâu nó cũng vẫn dẻo. Để 2-3 ngày vẫn dẻo, để trong tủ lạnh vẫn dẻo. Đó, cuối cùng thì em để cái lá cẩm lên trên nè. Nước sôi rồi, bây giờ mình cho sửng sôi lên hấp. Em cho vào đây bó lá dứa cho thơm nè. Rồi bây giờ thì anh chị nấu cái nồi sôi này 1 tiếng giùm em nha. Nói chung là nó hơi nhiều á, nên là mình phải nấu tới 1 tiếng rồi. Lửa là phải lớn nè, lớn hết cỡ luôn cho nó sôi mạnh. Bên ngoài trời thì cũng mờ mờ sáng rồi, khoảng 5 giờ đó. Em sẽ đi chuẩn bị những cái công việc tiếp theo. Đây, nồi sôi của em sau 1 tiếng đồng hồ đã chín rồi. Đó, sôi nó chín mà nó mềm dẻo lắm. Vâng, như vậy là cách nấu một nồi sôi mà được nhiều loại xong rồi anh chị mình ơi. Vâng, em tin chắc rằng với cách làm đơn giản này ấy, thì cả nhà mình xem xong ai cũng sẽ nấu được một nồi sôi mà có nhiều loại thơm ngon, màu đẹp để cho khách chọn. Anh chị nào mà muốn bán hoặc là nấu cho gia đình ăn thì đều áp dụng được nha. Xôi trắng thì em bán với thịt heo quay nè, xíu mại, chả lụa, chả bông, trứng cút. Nói chung là mình thích ăn gì thì cứ để vô. Còn mấy loại này thì em bán với múi mè đậu phộng, khách ăn rất thích luôn á. Một nồi thôi nhưng mà em dùng khăn xôi để chia ra nên không có bị lẫn vị và lem màu. Nếu mà mọi người thấy video hữu ích thì nhớ bấm like, đăng ký kênh Món Ngon Mẹ Nấu để ủng hộ em nha. Em sẽ còn chia sẻ thêm nhiều món thực tế như là cách làm chả bông, thịt heo quay, xíu mại vân vân để anh chị bán kèm xôi cho đắt khách hơn nữa nha. Em cảm ơn cả nhà đã xem video. Chúc mọi người buôn may bán đắt và nấu món nào cũng thành công. Riêng xôi lá cẩm nó nấu cách này á, thì không cần phải hấp lại mà nó mềm dẻo mà không nó khô ráo nha, không nhão bét nha anh chị. Ăn rất ngon luôn á, để nguội nó vẫn cứ dẻo. Mặc dù em để trong tủ lạnh qua ngày hôm sau em ăn nó vẫn cứ dẻo. Cho lên đây để cho nó sôi, nó nóng bốc hơi lên như thế này mình tắt bếp được rồi nè. Đặc biệt cái nồi cơm điện á, khi mình để nút hâm á là nó không có bị ướt sôi. Nước nó rót qua cái rìa này nè, nó không có vô sôi. Mà còn cái nút hâm nó nóng hoài à, cho nên là anh chị chỉ cần nấu sôi lên là được rồi. Và cái xôi đậu đen này á, nó mềm lắm. Cái đậu em đã nấu chín rất là nhừ rồi. Và cái nếp bây giờ nó dẻo, nó hòa quyện với lại hạt đậu nữa, nó mềm lắm luôn.